Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nhé. Về cơ bản, dụng cụ tụi mình cần chuẩn bị đó là phễu và giấy lọc tương ứng, cân điện tử và đồng hồ đo thời gian nếu cân của bạn không có tích hợp đồng hồ, bình rót nước có vòi nhỏ càng tốt, và cà phê xay ở mức thô vừa, giống với lại đường trắng. Thế là đủ rồi, giờ mình đi pha thôi. Bắt đầu với đun sôi 600ml nước. Trong lúc đợi nước sôi, cần chuẩn bị 15g cà phê đã xay sẵn ở mức thô vừa, giống như đường trắng. Gấp giấy lọc và đặt trong phễu. Khi nước đã sôi, tụi mình tráng giấy cũng như dụng cụ nhé. Nhớ đổ nước tráng đi nha. Tráng xong thì đổ cà phê đã chuẩn bị vào. Vỗ nhẹ để dàn đều mặt cà phê. Xếp mọi thứ lên cân và đặt lại về không. Với 15g cà phê tỷ lệ 1 cà 15 nước thì mình sẽ cần 225ml nước. Đầu tiên ủ cà phê bằng cách rót 30ml nước và đợi 30 giây. Bấm thời gian khi bắt đầu rót. Ủ xong, tiếp tục rót 195ml nước còn lại theo hình xoắn ốc, từ trong ra ngoài rồi lại từ ngoài vào trong, rót từ từ và đều hết các bề mặt cà phê. Đợi cho nước rút hết, thường thì sẽ tầm 2 phút 30 giây là tụi mình sẽ có được một bình bua vào hoàn chỉnh rồi. Tiếp nhỏ nè, lắc nhẹ bình cà phê để trộn đều hương vị của bình cà. Hả? Gì cơ? Bạn muốn biết những cái thông số chán ngắt đó hả? Ok, chiều bạn luôn, để mình cho bạn coi những cái bí kíp gia truyền. Cụ thể mình là đời đầu. Nhưng đó cũng chỉ là bí kíp dựa trên trải nghiệm của tụi mình. Bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm những cách khác, thoải mái ơi. Và đây là phần quan trọng nhất, bất kể bạn làm gì, nếu có thể, hãy uống cà với tâm trạng tốt nhất. Ê dạ với mày. Gì cũng được. Gì cũng được. Gì cũng được này. Bao lên rồi, gì cũng được. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, hay là bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Like và subscribe để ủng hộ tụi mình nha.